Cảm ơn bà đã dành thời gian tham dự hôm nay. Tôi hiểu rằng lịch trình của bà rất bận rộn, nhất là khi ngày mai bà sẽ tiếp đón Tổng thống Trump. Tuy vậy, Nhật Bản luôn đánh giá cao vai trò của ASEAN, và chúng tôi thực sự trân trọng sự hiện diện của bà. Bà còn phải bay về muộn tối nay. Vì vậy, xin chúc mừng bà thành công trong cuộc gặp song phương với Mỹ. ASEAN và Nhật Bản từ lâu đã hợp tác chặt chẽ trong lĩnh vực thương mại và đầu tư, và chúng tôi mong muốn được tiếp tục mở rộng sự hợp tác này cùng bà. Bây giờ, tôi xin trân trọng mời Thủ tướng Nhật Bản phát biểu khai mạc. Cảm ơn Thủ tướng. Trước hết, tôi xin bày tỏ lời chia buồn sâu sắc nhất trước sự ra đi của Vương Thái hậu Thái Lan Sirikit. Tôi cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành đến Thủ tướng Anwar và chính phủ Malaysia vì những nỗ lực và sự đón tiếp nồng hậu khi đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN. Tôi bày tỏ lạc biết ơn đến Thủ tướng Gong của Singapore vì sự hợp tác tích cực với tư cách là điều phối viên quốc gia trong quan hệ ASEAN-Nhật Bản. Tôi cũng xin chúc mừng Thủ tướng Guzman của Đông Timor nhân dịp đất nước chính thức gia nhập ASEAN. Thật là một vinh dự lớn lao đối với tôi khi được gặp các nhà lãnh đạo tại đây trong chuyến công du nước ngoài đầu tiên của tôi với tư cách là Thủ tướng Nhật Bản. Nhật Bản và ASEAN đã xây dựng một mối quan hệ đối tác tin cậy gắn kết từ trái tim đến trái tim thông qua hợp tác lâu dài trên nhiều lĩnh vực. Nhật Bản ủng hộ tầm nhìn về một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở (FOIP) và luôn nhất quán trong việc hỗ trợ quan điểm của ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương (ROIP). Vì hai sáng kiến này cùng chia sẻ những nguyên tắc nền tảng, tôi rất vui mừng khi hôm nay chúng ta có thể thông qua một tuyên bố chung, khẳng định sự gắn kết giữa FOIP và ROIP, cũng như thể hiện quyết tâm chung của chúng ta trong việc thúc đẩy hợp tác sâu rộng hơn nữa giữa Nhật Bản và ASEAN. Năm tới sẽ đánh dấu kỷ niệm 10 năm kể từ khi Thủ tướng Abe khởi xướng sáng kiến FOIP vào năm 2016. Nhân dịp này, chúng tôi sẽ tái khẳng định vị thế của FOIP như một trụ cột trong chính sách đối ngoại của Nhật Bản, đồng thời điều chỉnh và phát triển sáng kiến này phù hợp với bối cảnh thời đại mới. Chúng tôi mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác với ROIP để cùng nhau xây dựng một Nhật Bản và ASEAN ngày càng vững mạnh và thịnh vượng hơn. Bây giờ xin cho phép tôi được tiếp tục phần phát biểu bằng tiếng Nhật để tiết kiệm thời gian. Theo tuyên bố tầm nhìn chung, nhân dịp kỷ niệm 50 năm quan hệ hữu nghị ASEAN từ năm 2023, tôi xin chia sẻ với quý vị về tiến trình hợp tác theo 3 trụ cột chính đã được xác lập. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Vâng, cảm ơn. Thứ nhất, về quan hệ đối tác vì hòa bình và ổn định, Nhật Bản đã hỗ trợ tăng cường năng lực an ninh của các quốc gia ASEAN thông qua viện trợ phát triển chính thức. Hơn nữa, để đóng góp nhiều hơn cho hòa bình và ổn định của khu vực, cách đây 2 năm, chúng tôi đã thiết lập cơ chế hỗ trợ tăng cường năng lực an ninh chính phủ OSA và đã bắt đầu hợp tác với một số quốc gia. Nhật Bản sẽ mở rộng chương trình OSA này tới các quốc gia ASEAN khác, không chỉ trong lĩnh vực an ninh hàng hành, mà còn trong ứng phó thiên tai và các lĩnh vực hợp tác khác. Ngoài ra, Nhật Bản sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác về an ninh mạng. Thông qua Hội nghị Chính sách Nhật Bản, ASEAN về an ninh mạng cũng như các trung tâm xây dựng năng lực, chúng tôi cũng sẽ tăng cường hợp tác trong việc phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia. Thứ hai, về quan hệ đối tác cùng kiến tạo xã hội và kinh tế tương lai, Nhật Bản sẽ tăng cường hợp tác trong nhiều lĩnh vực như kinh tế số và trí tuệ nhân tạo AI. Chuyển đổi xanh bao gồm nông lâm ngư nghiệp bền vững, tăng cường chuỗi cung ứng bao gồm lĩnh vực ô tô, kết nối hạ tầng và hợp tác kinh tế khu vực. Đặc biệt, AI có tiềm năng to lớn trong việc thay đổi và phát triển toàn diện nền kinh tế xã hội. Vì vậy, Nhật Bản xin đề xuất khởi động sáng kiến hợp tác AI Nhật Bản, ASEAN thông qua việc phát triển mô hình, đào tạo nhân lực và cùng tạo ra các giải pháp thực tiễn. Chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng một hệ sinh thái AI an toàn, đáng tin cậy và bền vững. Nhật Bản cũng sẽ tăng cường nghiên cứu chung quốc tế và giao lưu giữa các nhà nghiên cứu trong các lĩnh vực tiên tiến như AI và chất bán dẫn. Bên cạnh đó, để ứng phó với thiên tai ngày càng thường xuyên và khốc liệt, cũng như thực hiện các hoạt động hỗ trợ nhân đạo, chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ Trung tâm ASEAN về phòng chống thiên tai và hỗ trợ nhân lực, bao gồm đào tạo và nâng cao năng lực. Hiện nay, chúng tôi cũng đang cử chuyên gia để hỗ trợ việc thành lập và củng cố năng lực của Trung tâm ASEAN về phòng chống dịch bệnh. Cuối cùng, về quan hệ đối tác từ trái tim đến trái tim, vượt qua mọi thế hệ, Nhật Bản đang nỗ lực bồi dưỡng thế hệ kế tiếp thông qua các hoạt động đa dạng. Chương trình Quỹ giao lưu quốc tế Nhật Bản, đối tác tiếng Nhật đã có thành tích hơn 3.000 người tham gia, cùng với các dự án giao lưu văn hóa và học thuật đang được triển khai một cách vững chắc và hiệu quả.
Chúng tôi cũng tích cực thúc đẩy giao lưu thanh niên. Thông qua các chương trình như Tàu Thanh niên Đông Nam Á, CF sẽ kỷ niệm lần thứ 50 vào năm tới. Dự án Genesis. Cả các hoạt động kết nối du học sinh do Hiệp hội Cựu du học sinh Nhật Bản tổ chức. Ngoài ra, chương trình gắn kết thực tập từ Quỹ hội nhập ASEAN Nhật Bản, trong đó cử các công chức trẻ đến làm việc tại Ban thư ký ASEAN. Năm nay đã chính thức tiếp nhận người tham gia đầu tiên từ Đông Timor. Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng hỗ trợ học bổng cho các cựu học viên của chương trình này, theo học tại trường đại học chính sách công GRIPS. Chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với tất cả quý vị nhằm phát triển sâu rộng hơn nữa quan hệ hợp tác Nhật Bản, ASEAN và cùng hướng tới một Nhật Bản và một ASEAN mạnh mẽ, thịnh vượng hơn. Và cùng với ASEAN, chúng tôi quyết tâm bảo vệ hòa bình, ổn định và phồn vinh của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Xin cảm ơn Ngài Thủ tướng. Xin chân thành cảm ơn. Xin cảm ơn rất nhiều. Thủ tướng Sani Takachi.